Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Trung Quốc đang ra sức lôi kéo các nước Đông Nam Á chống lại Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS của Mỹ, Anh, Úc. Tuy nhiên, chuyên gia cho rằng ASEAN sẽ không dễ bị Bắc Kinh điều binh khiển tướng như vậy. Sự giằng co này là như thế nào? Bên cạnh đó, chuyên gia quân sự Bắc Kinh khích bác Washington tự do hoành hành ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương dưới ngọn cờ tự do hàng hải, tuyên bố cùng Nga tuần hành để cảnh báo Mỹ chớ lộng hành liều lĩnh. Thượng nghị sĩ Mỹ lại đang đề xuất đạo luật giảm nguy cơ xung đột với Trung Quốc. Chẳng nhẽ Washington đã thực sự nhượng bộ Bắc Kinh? Tại sao gió lại đổi chiều như vậy? Ở một diễn biến khác, Nga-NATO vẫn đang đối đầu gay gắt. Moscow tố NATO đang khơi mào cho một cuộc chiến tranh lạnh. Một số tin tức đáng chú ý khác, chính quyền quân sự Myanmar gây khó dễ với đặc phái viên ASEAN. Tổ chức này thúc giục Myanmar mở đường cho tiến trình hòa giải. Mỹ tạm hoãn mở lại lãnh sự quán tại Jerusalem. Bệnh viện nước Anh gặp khủng hoảng do số ca Covid-19 tăng cao. Số ca tử vong trong ngày tiếp tục tăng, Nga chuẩn bị tái phong tỏa. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Trung Quốc đang vận động các nước láng giềng ở Đông Nam Á phản đối Hiệp ước An ninh ba bên gồm Mỹ, Úc, Anh, còn gọi là AUKUS, giúp Canberra đóng 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng Bắc Kinh sẽ khó đạt được mong muốn này vì đến thời điểm hiện tại, quan điểm của các nước trong khu vực vẫn vô cùng trái chiều, thậm chí là chưa rõ ràng. Ngay sau khi AUKUS ra đời, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã điện đàm với những người đồng cấp ở Malaysia và Brunei, cảnh báo AUKUS đang đe dọa an ninh khu vực. Ông lý giải việc Úc trang bị tàu ngầm mang tên lửa hạt nhân đang dẫn đến nguy cơ phổ biến vũ khí hạt nhân, châm ngòi cho một cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực, khơi dậy tâm lý chiến tranh lạnh. Tuy nhiên, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN không dễ bị Trung Quốc khích tướng. Hầu như, các nước vẫn chưa đưa ra quan điểm rõ ràng là ủng hộ hay chống lại Hiệp ước AUKUS. Trong số 10 quốc gia thành viên ASEAN, Philippines và Singapore phản ứng tích cực với thỏa thuận, Việt Nam tỏ ra thận trọng, Malaysia và Indonesia thì đưa ra thông điệp chung kiên quyết chống lại các cuộc chạy đua vũ trang, phổ biến vũ khí hạt nhân. Theo ông William Chong, thành viên cấp cao tại Viện ISEAS Yusof Ishak ở Singapore, trên thực tế phản ứng của Malaysia và Indonesia không quá tiêu cực. Hiện cả Malaysia và Indonesia đều có quan hệ an ninh chặt chẽ với Mỹ. Đồng thời, Malaysia thực sự có được lợi ích từ AUKUS vì vốn dĩ thời gian qua, nước này đã vô cùng chật vật khi bị tàu Trung Quốc xâm phạm chủ quyền. Giới quan sát cho rằng đến hiện tại, Bắc Kinh đang là cái gai trong mắt nhiều nước như Việt Nam, Philippines, Malaysia, Brunei do các yêu sách phi lý về chủ quyền trên Biển Đông. Việc có một thế lực như AUKUS ra mặt kiềm tỏa ông lớn châu Á khiến không ít nước trong khu vực mừng thầm. Cho đến nay, ASEAN đã có những bước đi thận trọng đối với AUKUS. Đã hơn một tháng kể từ khi thương vụ tàu ngầm của Úc được thiết lập, nhưng tổ chức 10 thành viên chưa đưa ra bất kỳ quan điểm chính thức nào về hiệp ước này. Tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Malaysia Hishammuddin Hussein cho biết hy vọng đạt được sự đồng thuận rõ ràng về AUKUS trong hội nghị thượng đỉnh của các nhà lãnh đạo ASEAN vào tháng tới. Về các vấn đề an ninh, ASEAN đã và đang kiểm soát chặt chẽ, thận trọng khi đưa ra các quyết định đảm bảo duy trì vị trí trung tâm của khối trong khu vực, đồng thời tránh chọn phe giữa Mỹ và Trung Quốc. Đây là yếu tố quan trọng cho thấy các nước ASEAN sẽ khó đồng điệu với những phản ứng gay gắt của Trung Quốc về AUKUS. Trên thực tế, Trung Quốc lo lắng rằng sự cân bằng chiến lược với Mỹ trong khu vực sẽ mong manh, cán cân quyền lực bị đảo lộn khi Úc sở hữu tàu ngầm hạt nhân và kéo theo đó có thể là Nhật Bản và Hàn Quốc, các đồng minh khác của Mỹ cũng sẽ sở hữu công nghệ này. Giới chuyên gia cho rằng có khả năng Bắc Kinh sẽ tiếp tục đàm phán với các nước ASEAN để kêu gọi sự đồng lòng chống lại Mỹ và đồng minh, trong khi đó là nâng cao khả năng tác chiến chống tàu ngầm. Đối với các nước ASEAN, Trung Quốc nêu rõ lập trường không phổ biến vũ khí hạt nhân và cảnh báo các nước này không nên tham gia vào bất kỳ quan hệ đối tác nào tương tự như AUKUS. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc tiếp tục cùng Nga dằn mặt Mỹ và các đồng minh khi điều tàu chiến thực hiện chuyến tuần tra chung đầu tiên ở Tây Thái Bình Dương. Tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh, vừa đăng bài bình luận của chuyên gia quân sự Trung Quốc Song Zhongbin cho rằng chuyến tuần tra vừa qua có ý nghĩa to lớn đối với hải quân hai nước. Ám chỉ Mỹ và đồng minh, vì chuyên gia cho rằng đây cũng là lời cảnh báo cho một số quốc gia không được liều lĩnh kích động lợi ích quốc gia cốt lõi của nước khác. Được biết, các cuộc tuần tra diễn ra ngay sau khi Trung Quốc và Nga kết thúc một cuộc tập trận hải quân toàn diện chung, bao gồm các hoạt động phòng không, bắn vào mục tiêu trên biển và các hoạt động tác chiến chống tàu ngầm. Các cuộc tập trận cho thấy chiều sâu và chiều rộng của khả năng phối hợp tác chiến thực tế của hai nước.
Trung Quốc đã cử tàu khu trục tên lửa dẫn đường Tai 055 tiên tiến nhất, trong khi Nga triển khai 2 tàu khu trục loại mới nhất của mình. Phía Bắc Kinh cho rằng việc chuyển đổi ngay lập tức từ diễn tập sang tuần tra, minh họa cho cơ chế linh hoạt chuyển đổi từ trạng thái thời bình sang thời chiến. Chuyên gia Trong Bin cho rằng, việc tàu chiến Trung Quốc và Nga qua eo biển Tsugaru đã làm dấy lên nhiều lo ngại, nhưng trên thực tế, việc tuần tra hoàn toàn tuân thủ các quy định của luật pháp quốc tế. Đây là tự do hàng hải thực sự, trái ngược với hành động của Washington và các đồng minh. Phía Trung Quốc cáo buộc Mỹ đang thực thi quyền tự do hoành hành dưới ngọn cờ tự do hàng hải, vi phạm trắng trợn luật pháp quốc tế và chủ quyền của Trung Quốc và Nga. Ông Trong Bin cho rằng Bắc Kinh và Moscow đang có những hành động thiết thực để nói cho Washington biết đâu là lối đi tự do và trật tự quốc tế thực sự. Phía Trung Quốc đã cảnh báo Mỹ không nên ngoan cố thách thức lợi ích cốt lõi của các nước khác. Tờ Thời báo Hoàn Cầu tiếp tục dẫn nội dung cho rằng Mỹ chưa bao giờ ngừng kiềm chế Trung Quốc và Nga. Đồng thời, Tố đại sứ của Mỹ tại Trung Quốc Nicholas Burns gần đây đã có nhiều động thái nỗ lực phá vỡ mối quan hệ chiến lược Nga-Trung. Khi phát biểu trong cuộc điều trần tại Thượng viện, người Nga sẽ phải lo lắng lâu dài về sự thống trị kinh tế của Nga bởi Trung Quốc. Người Nga nên lo lắng về việc Trung Quốc tích trữ vũ khí hạt nhân ở phía Tây của nước này. Phía Bắc Kinh nhấn mạnh những lời lẽ đó sẽ không thể làm lung lay mối quan hệ bền chặt giữa Trung Quốc và Nga. Bắc Kinh và Moscow luôn giữ vững nguyên tắc, không liên kết, không đối đầu, không nhằm vào bất kỳ bên thứ ba nào để phát triển quan hệ hữu nghị lâu dài. Trung Quốc nhấn mạnh điều này được thực hiện để góp phần vào hòa bình và phát triển thế giới, cũng như bảo vệ trật tự quốc tế hiện có. Bắc Kinh cho rằng Trung Quốc đang nêu gương về một kiểu quan hệ quốc tế mới. Cuộc tập trận chung của Trung Quốc và Nga cho thấy cả hai đều là những cường quốc có trách nhiệm. Có thể thấy mối quan hệ giữa Trung Mỹ không mấy nồng ấm, không chỉ từ mâu thuẫn AUKUS mà còn từ việc gần đây Mỹ công khai hỗ trợ Đài Loan, gia tăng sự hiện diện trên trường quốc tế, cùng với đó là việc tàu của Washington liên tục hiện diện ở eo biển Đài Loan. Sợ già néo đứt dây, mới đây hai thượng nghị sĩ Hoa Kỳ đã đưa ra một dự luật lưỡng đảng nhằm giảm căng thẳng và nguy cơ xung đột ở eo biển Đài Loan, mang tên Đạo luật Hành động Đài Loan. Đạo luật do thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Edward Markey và thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Dan Sullivan đề xuất nhằm hướng đến thúc đẩy đối thoại, giảm thiểu hiểu lầm, gia tăng sự minh bạch trong mối quan hệ Mỹ-Trung xoay quanh vấn đề Đài Loan. Ông Markey nhấn mạnh, Mỹ phải tìm cách giảm căng thẳng và tránh tính toán sai lầm ở eo biển Đài Loan. Theo đó, dự luật sẽ ủy quyền khoảng 2 triệu đô la Mỹ cho Bộ Ngoại giao và Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ hỗ trợ cho các cuộc đối thoại chiến lược được các tổ chức phi lợi nhuận độc lập chủ trì. Trong đó, các đại biểu sẽ thảo luận về giải pháp duy trì sự ổn định xuyên eo biển. Các khoản hỗ trợ này được chi hàng năm, bắt đầu từ năm tới đến năm 2025. Đạo luật vừa được đề xuất cũng khuyến khích Mỹ mời các đối tác trong khu vực tham gia vào các cuộc hội đàm để nâng cao nhận thức chiến lược giữa các bên, cũng như thúc đẩy các cuộc đối thoại Mỹ-Trung, đồng thời kêu gọi giới chức Washington thường xuyên liên lạc với Bắc Kinh qua đường dây nóng để nhanh chóng giải quyết hiểu lầm có thể dẫn đến leo thang quân sự. Dự luật cũng đề nghị chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đánh giá tính khả thi của việc thiết lập quan hệ đối tác giữa lực lượng vệ binh quốc gia Hoa Kỳ và Bộ Chỉ huy Dự bị Đài Loan. Động thái này được chính quyền Đài Bắc hoan nghênh nhưng bị Bắc Kinh chỉ trích là đùa với lửa. Đạo luật chỉ ra, động thái này có thể khiến Trung Quốc manh động và dễ tiến hành nhiều chiến lược quân sự nguy hiểm. Bên cạnh đó, dự luật mới yêu cầu Bộ Quốc phòng Mỹ gửi báo cáo về các hoạt động với Trung Quốc liên quan đến vấn đề xuyên eo biển Đài Loan trong 10 năm qua, bao gồm các cuộc đối thoại quân sự, giải pháp xây dựng lòng tin cũng như các cam kết ngoại giao. Dự luật cũng tạo điều kiện để Mỹ tài trợ 6 triệu đô la Mỹ mỗi năm cho khung hợp tác và đào tạo toàn cầu, một nền tảng để Đài Loan chia sẻ chuyên môn của mình về các vấn đề từ sức khỏe cộng đồng đến cứu trợ thiên tai với các đối tác quốc tế từ năm tới đến năm 2025. Ông Markey cho biết Mỹ phải tiếp tục hỗ trợ Đài Loan tham gia vào cộng đồng quốc tế và giúp hòn đảo trụ vững trước sức ép ngày càng lớn từ Trung Quốc, đồng thời có những hành động rõ ràng để tránh xung đột leo thang trong khu vực eo biển Đài Loan. Ở một diễn biến khác, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov thừa nhận hiện tại Nga không có cách nào ngăn cản Ukraine gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, nhưng sẽ làm mọi cách để giảm thiểu các tác động nhằm vào Nga. Trong một buổi trả lời phỏng vấn kênh truyền hình Russia 1, ông Peskov cho biết, chúng tôi hoàn toàn không thể ngăn chặn Kiev gia nhập NATO. Vâng, điều đó là không thể vì đó là quyết định của họ, nhưng Nga sẽ làm mọi cách để giảm thiểu các tác động của việc này nhằm vào quốc gia chúng tôi. Vị phát ngôn viên nhấn mạnh, Nga luôn chủ trương phát triển mối quan hệ toàn diện với NATO, bất chấp tổ chức này luôn gây hấn với Moscow. Tuy nhiên mới đây, Nga đã tạm đình chỉ sứ mệnh của đoàn phái bộ nước này trong NATO do sự leo thang căng thẳng trong thời gian gần đây và cảnh báo sẽ có những biện pháp mạnh hơn nếu tình hình không được cải thiện. Trước đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết phái đoàn đại diện của Nga ở NATO sẽ tạm thời dừng hoạt động kể từ ngày 1 tháng 11, một động thái được cho là sẽ làm leo thang căng thẳng giữa hai bên và có nguy cơ lặp lại chiến tranh lạnh. Hai bên luôn có những màn đấu khẩu và ăn miếng trả miếng qua lại, khiến tình hình vốn đã căng thẳng nay càng trầm trọng hơn. Nga luôn cáo buộc NATO thường xuyên gây hấn và cô lập mình trên trường quốc tế với cái gọi là ngăn chặn mối đe dọa đến từ phía đông.
Đáp lại, NATO luôn cáo buộc Nga đã xâm lược trắng trợn nhằm vào Ukraine, kích động cuộc nội chiến ở quốc gia Đông Âu này và luôn hướng nòng súng về phía châu Âu. Để tháo gỡ những căng thẳng giữa Nga và phương Tây, ông Peskov kêu gọi Nga và Mỹ nên cùng nhau tổ chức nhiều cuộc trao đổi song phương hơn nữa để các bên hiểu rõ thêm về nhau và đưa mọi thứ về đúng quỹ đạo. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Hôm 24 tháng 10, các nhà lãnh đạo của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN cho biết sẽ làm mọi cách để giải quyết tình hình bất ổn ở Myanmar và sớm khôi phục nền dân chủ ở nước này. Trong một tuyên bố mới đây, ASEAN đã đề nghị Myanmar cho phép đặc phái viên của tổ chức này đến Myanmar để đánh giá tình hình cũng như tham gia vào quá trình hòa giải giữa các bên. Động thái mới nhất này cho thấy ASEAN đang muốn chia cành ô liu với Myanmar thông qua việc kêu gọi chính quyền quân sự phải thực sự thực hiện cam kết đã nêu ra trước đó với khối, bao gồm cả việc tạo điều kiện cho các đặc phái viên của tổ chức quan sát đánh giá tình hình thực tế và tiếp cận độc lập với các bên liên quan nhằm tìm ra giải pháp cho cuộc khủng hoảng chính trị. Thứ trưởng Ngoại giao Brunei Irawan Yusof, người được ASEAN cử làm đặc phái viên về tình hình Myanmar, đã phàn nàn về việc chính phủ quân sự đã nhiều lần gây khó dễ và ngăn cản trong việc tiếp xúc với các bên liên quan, trong đó đặc biệt là nhà lãnh đạo dân sự Aung San Suu Kyi và một số nhân vật đối lập. Trong một báo cáo mới đây của ông Yusof, chính quyền quân sự đã trực tiếp dằn mặt ông khi cấm cửa không được liên lạc với phe đối lập cũng như không được trao đổi làm việc với các thực thể được cho là bất hợp pháp và cực đoan. Trong cuộc họp mới đây của ASEAN, chính quyền quân sự Myanmar đã bị đình chỉ tư cách tham gia hội nghị thượng đỉnh sắp tới. Thay vào đó, ASEAN chỉ cho phép nước này cử một đại diện phi chính trị đến tham gia. Động thái trừng phạt này được đánh giá là quyết liệt chưa từng có của ASEAN. Quy tắc đồng thuận 5 điểm giữa Myanmar và ASEAN là bộ quy tắc thống nhất giữa các bên nhằm chấm dứt tình trạng bạo lực ở Myanmar và mâu thuẫn giữa các bên, xây dựng các quy trình đối thoại mang tính xây dựng để tìm kiếm một giải pháp hòa bình. Bổ nhiệm một đặc phái viên của ASEAN sẽ tham gia vào việc đánh giá tình hình và hòa giải dân tộc, cung cấp các viện trợ nhân đạo cho người dân. Hôm 24 tháng 10, Thứ trưởng Ngoại giao Israel cho biết Hoa Kỳ có kế hoạch tạm hoãn việc mở cửa cơ quan đại diện ngoại giao của nước này ở Jerusalem, nơi Mỹ từng triển khai hoạt động ngoại giao với Palestine sau khi Israel lên tiếng phản đối. Lãnh sự quán Mỹ trước đó tại Jerusalem đã được nâng cấp thành Đại sứ quán Mỹ tại Israel sau khi chính quyền Washington dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel, một động thái được Israel hết lời ca ngợi nhưng lại bị Palestine lên án với lý do đây là vùng đất thánh của họ. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken trong tháng này đã nhắc lại kế hoạch của Washington trong việc mở lại cơ quan đại diện ngoại giao tại đây như một phần trong nỗ lực cải thiện mối quan hệ với người Palestine. Tuy nhiên, ông không đưa ra các mốc thời gian cụ thể. Hiện tại, Hoa Kỳ chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về vấn đề này và nói rằng mọi thứ đang được giải quyết dựa trên việc tôn trọng và đảm bảo lợi ích của các bên. Từ lâu, Israel đã coi Jerusalem là thủ đô chính thức của mình và nói rằng họ sẽ không đồng ý mở lại cơ quan đại diện ngoại giao của Hoa Kỳ dành riêng cho Palestine tại đây. Các quan chức chính phủ Israel cho rằng hành động này của Washington sẽ làm suy yếu uy quyền Thủ tướng Naftali Bennett vốn theo chủ nghĩa dân túy và về lâu dài có thể làm đổ vỡ chính phủ đa đảng mới thành lập. Chuyển sang một số tin tức liên quan đến COVID-19, hôm 24 tháng 10, một chuyên gia y tế cấp cứu của nước Anh cho biết các bệnh viện của nước này đang phải vật lộn với một lượng lớn bệnh nhân COVID-19 trong đợt bùng phát dịch vào mùa đông. Số liệu của chính phủ Anh công bố vào ngày 23 tháng 10 cho thấy, trong tuần qua, quốc gia này đã ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 mới cao nhất kể từ tháng 7, một ngày sau khi Thủ tướng Boris Johnson khẳng định không tái phong tỏa. Chủ tịch Đại học Y khoa cấp cứu Hoàng gia Anh, Catherine Henderson cho biết, chúng tôi đang phải vật lộn để đối phó với số ca nhiễm kỷ lục. Chúng tôi đang ở trong tình trạng khủng khiếp nên những chiếc xe cấp cứu phải hoạt động với công suất cao để cứu những người dễ bị tổn thương do dịch bệnh. Trong 7 ngày qua, có khoảng 333.465 người ở Anh có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19, tăng 15% so với tuần trước. Hôm 23 tháng 10, nước này ghi nhận 44.985 trường hợp nhiễm nCoV mới, giảm so với con số 49.298 trường hợp vào ngày trước đó. Tổng số tử vong của nước này kể từ khi bắt đầu đại dịch đến nay là 139.461 người, cao thứ hai ở châu Âu sau Nga. Dù tỷ lệ tiêm chủng và quá trình điều trị y tế tốt hơn đã giúp giảm đáng kể số ca tử vong so với các đợt dịch bệnh trước đó, nhưng tỷ lệ tử vong hiện tại của Anh vẫn cao hơn nhiều so với các nước láng giềng châu Âu. Các cố vấn y tế của chính phủ cho rằng cần chuẩn bị kế hoạch tái áp dụng các biện pháp làm chậm sự lây lan của dịch bệnh, chẳng hạn như làm việc tại nhà để tránh viễn cảnh phải thực thi những lệnh cứng rắn. Thủ tướng Johnson nói rằng ông không muốn tái phong tỏa đất nước. Hôm 24 tháng 10, Nga ghi nhận 1.072 ca tử vong do COVID-19, vài ngày trước khi chính quyền chuẩn bị đóng cửa các cơ sở làm việc trên toàn quốc và phong tỏa thủ đô Moscow. Cùng ngày, nước này phát hiện 35.660 trường hợp mới, trong đó có 5.279 trường hợp ghi nhận ở thủ đô.
Tổng thống Nga Vladimir Putin trong tuần này đã thông qua việc đóng cửa các cơ sở làm việc trên toàn quốc vào tuần đầu của tháng 11 và phong tỏa một phần thủ đô Moscow kể từ ngày 28 tháng 10. Chỉ những dịch vụ thiết yếu như hiệu thuốc và siêu thị mới được phép mở cửa, nhưng phải đảm bảo điều kiện phòng dịch. Các nhà chức trách của Saint Petersburg, thành phố lớn thứ hai của Nga, cũng báo cáo 3.297 trường hợp nhiễm mới và thông báo sẽ áp dụng các biện pháp tương tự kể từ ngày 30 tháng 10. Mặc dù đã phát triển vaccine COVID-19 nội địa từ lúc bắt đầu đại dịch, nhưng Nga chỉ mới tiêm chủng cho khoảng 1/3 dân số và là một trong những quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp nhất ở châu Âu do người dân không tin tưởng vào chính quyền và các dịch vụ y tế. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!